phòng và chỉ thoát vị để đệm đốt sống cổ. Chuẩn bị. Ngoài một chiếc thảm tập yoga quen thuộc, bạn cần chuẩn bị thêm một chiếc khăn tắm to để làm dụng cụ hỗ trợ. Chúng ta bắt đầu bằng tư thế kim cương. Nghiêng xương chậu về phía trước, lưng thẳng tự nhiên. Chúng ta sẽ thở 4 pha bằng bụng dưới trong suốt quá trình tập. Bạn có thể xem lại kỹ thuật thở 4 pha này trong video Yoga V001. 1 phút, ta sẽ xoay đầu theo đường tròn, bắt đầu thuận hay ngược chiều kim đồng hồ tùy ý bạn. Hãy bắt đầu xoay thật nhẹ nhàng, luôn luôn ở trong giới hạn chịu đau của chính bạn. Ta sẽ mở rộng dần dần giới hạn này theo thời gian luyện tập. Thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Bây giờ, ta xoay ngược lại, cũng trong vòng 1 phút. Nào, sau khi vận động giúp cơ cổ thêm phần linh hoạt, chúng ta sẽ kéo giãn chúng theo các hướng khác nhau. Một phút, nén hơi căng bụng dưới và từ từ dướn cằm lên phía trần nhà, cổ uốn cong về phía sau nhiều nhất có thể. Thở 4 pha bằng bụng dưới sâu và mạnh mẽ để hỗ trợ quá trình uốn cong cổ và kéo giãn cơ như thế này. Trở về tư thế kim cương, nghỉ trong một nhịp thở. Nén hơi căng bụng dưới, ngửa mặt thẳng lên trần nhà. 1 phút. Từ từ nghiêng đầu, ngoảnh mặt sang bên phải, mắt từ từ chuyển hướng nhìn sang bên phải. Luôn luôn thở 4 pha, sâu, chậm và mạnh mẽ để hỗ trợ các quá trình giãn cơ cổ.
bây giờ ta làm tương tự cho bên kia, trong thời gian cũng 1 phút. Và bây giờ ta xoay đầu trong tư thế kim cương, xoay theo mỗi chiều xoay trong thời gian 1 phút. Xoay ngược lại 1 phút. Nào, bây giờ chúng ta sẽ cuộn chiếc khăn tắm thành một chiếc kê có hình trụ tròn. Lát nữa, chiếc khăn cuộn sẽ nằm ở vị trí này để tác động lên cổ. Ta đặt nó xuống sàn và nghiêng người nằm xuống. Hãy điều chỉnh chiếc khăn cuộn nằm ở vị trí thích hợp và dễ chịu. Kích cỡ của chiếc khăn cuộn phải phù hợp, không quá to và cũng không quá nhỏ, để đảm bảo rằng khi ta nằm co chân như thế này
vai nằm hoàn toàn trên sàn, cổ nằm trên chiếc khăn cuộn và đầu chạm sàn một cách thoải mái. Và khi ta duỗi thẳng hai chân trên sàn như thế này, đầu được kéo lên khỏi mặt sàn cũng theo một cách tự nhiên và thoải mái. Khi co chân như thế này, đầu lại chạm sàn. Chúng ta sẽ bắt đầu các vận động tăng cường sức mạnh và sức dẻo dai của cơ cổ, đồng thời điều chỉnh các đốt sống cổ về vị trí đúng. 1 phút. Từ từ nâng mông lên khỏi sàn. Lúc này, các đốt sống cổ phía dưới C5, C6 và C7 sẽ được ép mạnh lên chiếc khăn cuộn. Nếu bạn có tình trạng bệnh nặng, bạn sẽ cảm thấy rất đau và đau trực tiếp ở khu vực này. Nếu thấy cần thiết, bạn cũng có thể dùng hai tay nâng mông như thế này. Bạn hãy điều chỉnh mức độ nâng mông ở độ cao thích hợp để điều chỉnh sức ép nói trên, phù hợp với mức độ chịu đau của chính bạn. Và khi bạn thực sự có khả năng, nhất là sau một thời gian luyện tập tốt, bạn có thể đưa hai tay lên trên và sang ngang một cách thoải mái như thế này để giải phóng tối đa vùng vai gáy, tăng cường sự tác động tích cực đến quá trình tự điều chỉnh và hồi phục cột sống cổ. Nằm duỗi chân trên sàn 30 giây. Lúc này, đầu được kéo lên khỏi sàn. Điều đó cũng có nghĩa là các cơ phía sau cổ được kéo giãn. Chiếc khăn cuộn chuyển đến tác động trực tiếp lên các đốt sống cổ phía trên C2, C3 và C4. Ta lặp lại kỹ thuật trên lần thứ 2, 1 phút. Bạn có biết, trong số các trường hợp thoát vị đĩa đệm đốt sống cổ, thì đại đa số các trường hợp là bị thoát vị đĩa đệm ở vị trí C5 và C6. Nếu bạn có khả năng, hãy thả lỏng hai tay lên phía trên và sang ngang như thế này. Lúc này, các đốt sống cổ phía dưới C5, C6 và C7 đang được tác động rất tích cực bởi một lực ép trực tiếp lên chiếc khăn cuộn. Nằm duỗi chân trên sàn cũng 30 giây để kéo giãn các cơ phía sau cổ. Lặp lại kỹ thuật trên lần thứ 3 cũng 1 phút với các kỹ năng tương tự trên. Luôn luôn kết hợp tốt với thở 4 pha, chậm, sâu bằng bụng dưới.
30 giây, nằm duỗi chân trên sàn. Đầu được kéo lên khỏi mặt sàn, kéo giãn các cơ sau cổ. Bây giờ, chúng ta sẽ thực hiện một kỹ thuật có thể hơi khó khăn hơn một chút, nhất là đối với người bệnh nặng. 1 phút, từ từ dịch chuyển hai mông lên cao và hạ xuống thấp, làm thay đổi áp lực và vị trí tác động từ phía sau cổ lên chiếc khăn cuộn. Các vận động này sẽ gây nên một sự phối hợp tốt giữa sự ép lên các đốt sống cổ và sự kéo giãn các cơ sau cổ, tăng cường sự dẻo dai và mạnh mẽ của hệ thống cơ và dây chằng giữa các đốt sống cổ, giúp cột sống cổ duy trì được tư thế đúng và đẩy lùi sự thoát vị đĩa đệm. Dần dần, sức khỏe cột sống cổ của bạn do đó được phục hồi và duy trì bền vững. Sau một chút nghỉ ngơi như thế này, bạn có thể thực hiện kỹ thuật trên thêm vài lần nữa tùy khả năng của bạn. Cuối cùng, bạn hãy nằm trong tư thế này trước khi kết thúc buổi tập, trong thời gian tùy ý bạn. Ta sẽ đặt trán lên chiếc khăn cuộn. Trong khi đó, cằm tì trên mặt sàn. Thở đều, chậm, sâu 4 pha bằng bụng dưới. Chúc bạn tập tốt, chóng lành bệnh. Hẹn gặp lại. Tạm biệt.